Danh từ đếm được và danh từ không đếm được. Countable and uncountable nouns. Bắt đầu bài đọc chúng ta hôm nay sẽ tìm hiểu về một mẫu tin về biến đổi khí hậu trên The Guardian. Đầu tiên thì chúng ta hãy lắng nghe cái giọng đọc tự động trên text to speech nha. The draconian coronavirus lockdowns across the world have led to sharp drops in carbon emissions. But this will have negligible impact on the climate crisis. With global heating cut by just 0.01 C by 2030, a study has found. The research is primarily based on newly available Google and Apple mobility data. This gives near real-time information on travel and work patterns and therefore gives an idea of the level of emissions. The data covered 123 countries that together are responsible for 99% of fossil fuel emissions. The researchers found that global CO2 emissions dropped by more than 25% in April 2020, and nitrogen oxides, NOx, by 30%. The global average temperature in 2019 was 1.1 C above the long-term average, and even with current emissions cutting pledges, a further rise of 0.6 C is expected by 2050. It is now make or break for the 1.5 C target, said Forster. This is a once-in-a-generation opportunity to really change the direction of society. We do not have to go back to where we were because times of crisis are also the time to change. Rồi nội dung bài này sẽ là về lệnh phong tỏa. COVID-19 có một cái tác động không đáng kể đến cái biến đổi khí hậu toàn cầu, khủng hoảng về khí hậu toàn cầu nhé. The declaration draconian coronavirus lockdowns across the world have led to sharp drops in carbon emissions. Có nghĩa là cái lệnh phong tỏa coronavirus hà khắc trên toàn cầu xảy ra trên toàn cầu này dẫn đến một lượng giảm đáng kể về cái lượng khí thải carbon. But this will have negligible impact on the climate crisis. Nhưng nó chỉ có ảnh hưởng không đáng kể đến cái khủng hoảng khí hậu toàn cầu. With global heating cut by just 0.1 Celsius degree by 2030, a study has found là với cái nhiệt độ toàn cầu cắt giảm chỉ có 0,1% nhiệt độ C tính đến năm 2000, dự đoán đến 2030 theo như một kết quả nghiên cứu. The research is primarily based on newly available Google and Apple mobility data. Nghiên cứu này lấy cơ sở chủ yếu là dựa trên những cái bộ dữ liệu di động của Google và Apple hiện thời sẵn có. This gives near real-time information on travel and work patterns, là chúng đưa ra những cái thông tin gần với thời gian thực dựa theo những cái quy luật du lịch và làm việc, hay là quy luật mà con người thấy đi lại đó. And therefore gives an idea of the level of emissions, và vì vậy mà đưa ra một cái mức đánh giá về cái mức độ ô nhiễm. Levels of emissions là ô nhiễm, level là mức độ, đúng không? The data covers 123 countries that together are responsible for 99% of fossil fuel emissions. Bộ dữ liệu này tổng hợp dựa trên 30 quốc gia mà chúng là thành phần chính, mà những quốc gia này là những cái tác nhân chính gây đến 99% cái lượng khí thải toàn cầu, khí thải nguyên liệu toàn cầu. The researchers found that global CO2 emissions dropped by more than 25% in April 2020. Những nhà khoa học, những nhà nghiên cứu này thấy ra rằng là tổng lượng khí thải CO2 toàn cầu giảm xuống khoảng 25% vào
tháng 4 năm 2020 and nitrogen oxides by 30% và giảm đi khoảng 30% về cái lượng khí nitơ oxide. The global average temperature in 1919 was 1.1 Celsius degree above the long-term average. Là cái nhiệt độ toàn cầu, nhiệt độ trung bình toàn cầu vào năm 2019 đã là 1,1 độ C trên cái nhiệt độ trung bình về dài hạn long-term average. Và and even with the current emission cutting pledges, a further rise of 0.6 Celsius degree is expected by 2050. Là thậm chí là với những cái current emission cutting pledges, những pledges là những cái cam kết về emission cutting là cắt giảm lượng khí thải, và có nghĩa là thậm chí với những cam kết về cắt giảm lượng khí thải hiện thời thì một cái tăng mạnh nữa vào khoảng dự đoán là khoảng 0,6 độ C sẽ tăng thêm nữa vào năm 2050. It is now make or break for the 1.5 Celsius degree target. Có nghĩa là bây giờ nó đã đạt mức hoặc là vượt qua cái mức 1,5 độ C như là kỳ vọng rồi, như là dự tính, mong muốn. Theo như Foster nói như vậy. This is a once in the generation opportunity to really change the direction of the society. Đây có thể nói là một cơ hội chỉ có một cho cả một thế hệ để thực sự thay đổi cái góc nhìn của xã hội, cái định hướng của toàn xã hội. Opportunity là cơ hội đúng không? Generation là của cả một cái thế hệ đó. Once, chỉ có một lần thôi. Really change là thực sự thay đổi. Direction là cái chiều hướng đúng không? Hay là định hướng suy nghĩ của society là của xã hội. We do not have to go back to where we were because times of crisis are also the time to change. Chúng ta không cần phải quay trở lại như trước đó mà chúng ta đã là trước đó. Nhưng bởi vì khoảng thời gian của khủng hoảng cũng chính là thời gian để chúng ta thay đổi. Rồi, bảo vệ môi trường nhé.